Đường đời trong chân. Người đàn bà choàng khăn che dung nhan đức hạnh, che tì vết lỗi lầm, giấu đi làn hương dịu ngọt. Tấm khăn bập bùng cháy lửa, tự do, tự tin. Người đàn bà sinh ra không có tấm khăn choàng, phải xấu, phải đẹp, và ai ném đá vào nàng. Đường đời trong chân. Người đàn bà sinh ra không có tấm khăn choàng, phải yêu, phải ghét, và ai quỳ hôn bàn chân nàng rớm máu. Đường đời trong chân. Rồi một hôm, người đàn bà buông tấm khăn choàng hừng hực cháy, để liệm dần trong một nụ hôn dài, và hóa thành chiếc xương sườn Adam. Đi cho bay cho mặt không thấy gì hết.
giục con trâu ra đồng, giục đàn sao trên trời chạy trốn. Vậy thôi, sáng nay anh còn phải đi về quê sớm. Tóc anh bạc và thưa đi nhiều. Thì cũng như bao nhiêu nước đã trôi qua cầu. Hằng này, thôi để cho Nhật sau về quê cũng được. Mới thăm tuần rồi. Thôi cố đi anh. Bà mong chết. Nghe nói cảm sốt gì đó nữa. Không biết đã đỡ chưa? Miệng giò này á là miệng giò đặc biệt đây, để dành riêng cho thầy đây. Dạ, mẹ biết hết nét ăn của nhà con. Con cảm ơn mẹ. Vợ vậy mới gọi là vợ. Thì chồng mà xứng làm sao để cho vợ nó chiêu chứ. Phải mô, thầy Phương á là thầy ít có khi người đã đi ra ngoài đường để mà ăn, thầy sợ mất vì sợ vệ sinh đó. Còn lại vì sợ mất vệ sinh mà vợ chồng bao nhiêu năm chứ của con. Đó đúng rồi.
Trạm ơi. Thế đó. Mày ốm trơ xương quá rồi đó. Về với chị đi. Chủ mày không về đâu, đừng có đợi nữa. Đi đó. Chị về nha. Con cậu hóa tiếng liền gì để canh cô đi. May quá. Mấy hôm nay anh Phương cũng nhắc canh qua Thiên Lý. Rớt phải mua đi văn mại mới có. Dạ. Em gửi chị. Thôi tạm chẳng gì. Có chục xíu chị gửi cô nấu cho Thái Dung. Em cảm ơn. Cô Hành này, nhờ cô la Dung lấy yến nha chị. La gì? Nó ngoan mà. Khổ quá, tự nhiên xin chuyện dùng tóc bằng tre. Ý như bị lái á. Cho một trận người chết. Rửa mà con gắn cổ lại. Bạn bè con rửa mô rửa hết á. Khổ mà. Đùa nhà bắt chước diễn viên nước ngoài đó. Chị hơi đau lo cho mệt. Vài bữa tụi nó chán ngay mà. Em đi nha. Dì hai, hôm nay bán thế Diệu Thùy hả? Ừ. Nó có cái mối đi hát với khách nước ngoài. Khổ quá đi. Hát về hò chẳng được mấy đồng. Mà lại càng lời ống tiếng ve là mang tiếng là sướng ca vô loài. Không có đám nào mà dám được nó hết á. Dì hai nói vậy chứ con với anh Phương là thích tiếng hát của Diệu Thùy lắm đó. Ừ, thì dì cũng ngăn cản nó mà ná. Nhưng mà lớn rồi phải có một tấm chân nữa chứ. Họ mà thấy được á, họ phạt cái này. Họ sợ chạy đó. Nhang mà cũng phải nhang điền đây nè này. Không khoái hương chứ hết á. Này, Hành này. Dì có sắp vải thiệt đẹp á. Mấy ổi dài chắc đẹp. Con có mấy cái mặc đi dạy được rồi. Có đi đâu mà đẹp với xấu hay gì hai? Cô Hành ơi. Cô Hành. Cô Hành ơi. Cô Hành. Ê, chị Thu, chị làm em giật mình. Em đang mắc tay một chút. Ủa, nhà của hai vợ chồng mà tới hai thao giả cùng luôn à? Quần áo của anh Phương em giặt riêng cho sạch. Trời đất cầu kỳ dữ. Cậu mua mà lo cho xuế. Em mời chị uống nước. Xui quá. Chị đến chơi gặp lúc nhà em về thăm bà cụ. Thì tôi mới thấy cái Phương chạy xe ngang nhà đó. Chà, cô Hành thiệt là vẹn khéo. Nhà cửa gòn gẹ sạch bóng à? Dạ, tại anh Phương em tính rất kỹ lưỡng.
Thời chứ người ta đua nhau đập phá nhà cũ, xây nhà tái ở chút xa. Dạ, anh Phương em cũng tính vậy. Chà, trà nhà của Hành ngon ghê á. Anh Phương em chỉ quen uống loại này, phải đặt người quen mua tận trên núi á. Cô cứ một tiếng anh Phương, hai tiếng anh Phương, cưng quả chập hỏa hư. Cô Hành này, thực lòng là tôi đến gặp riêng cô á là do sự phân công của công đoàn nhà trường. Có chuyện gì vậy chị? Vì trách nhiệm, buộc lòng tôi phải báo cho cô một tin là có thư nặc danh tố cáo ông Phương có vợ nhỏ. Công đoàn đã tiến hành kiểm tra, sự việc này hoàn toàn chính xác. Miệng lưỡi thế gian, chị để ý làm chi? Miệng lưỡi chi? Sự thiệt là năn ra đó. Ông Phương về quê là thăm vợ thăm con, chứ muốn có phải thăm riêng mà ông. Không tin cô cứ tự đi kiểm tra đi. Cô dứt của mẹ ra dáng đàn ông gớp. Mà cô nhìn thấy Con cô nặng quá chưa bác. cái kèn con cô kẹp cô dứt nè. Mẹ thầm nói Thành về. Thưa mẹ đỡ cảm xúc chưa? Đỡ rồi. Giờ còn Thẩm ở trong nhà đến hôm đỡ đần. Tôi chờ mấy người về á là tôi săn cọ rồi. Bố mẹ anh biết chẳng ai mẹ nằm ở đâu. Ở đây này đạp dữ lắm. Thầy Thăng này, tránh ra. Chị Hạnh, sao chị không để anh Phương trở về luôn? Đạp xe cho cực. Ở đây ai cũng tưởng Thẩm là ba con xa, tới giúp ba cụ. Hơn nữa mình cũng hết sức kín đáo, làm sao họ biết được. Họ đã để ý thì chuyện gì mà không biết. Bà Thu mà biết thì chắc thầy Hà cũng biết. Thế nào Rùng cũng rối tung lên. Em lo quá. Anh này, vợ chồng mình không làm điều chi sai cả cả, cứ để anh lo liệu. Ơi có điện từ mưa là 1, 2, 3, 4. Thôi, đi chỗ khác chơi.
Cô Nhất vào trong khi chơi để cho ba mẹ nói chuyện nha. Nói về chị cũng rất lỗi to đấy. Này, hai người mẹ nói cái chi đi vô trong nhà mà nói. Đừng có thầm thì ngoài đường ngoài xã mà không sợ tiếng hà người ta cười chết chứ à. Có chuyện chi rồi chị? Có gì đâu, chuyện ở trường đó mà. Mì chỉ cay ngọt lắm. Chị ăn thử một miếng. Ăn uống đừng có hạt tiện, tẩm bổ một chút nha. Mà toàn bắt em ăn cơm với nước mắm thôi, để sau này dễ đẻ. Không cho ăn thịt cá chi hết. Thì lát mà cụ mà ăn. Chị Hạnh, ông Phương quái tâm ngâm rửa thôi, chứ con hắn lắm nghe. Mỗi lần ông về là em mệt muốn chết. Mà đây cho con về thành phố, vợ ở đây buồn lắm. Ừ, mai mốt con lớn lên một chút, mẹ đưa con lên thành phố đi học nha. Lúc nào con cá trong này nè, anh cho con về thành phố với. Rồi, được rồi, bây giờ cô Nhất hát bài Con cò bé bé cho mẹ Hạnh nghe nè. Con cò bé bé Đầu canh tre khi không hỏi mẹ, biết đi đường nào, khi đi em hỏi, khi về em chào. em chung chip, mẹ có yêu không nào? Hay. Cô nghe thử đi. Có Hạnh này, chuyện với Phương chưa có tỉnh ra. Chuyện gì chị? Thế còn chuyện chi nữa? Chuyện mà hôm tôi nói với cô thế. Hoàn cảnh em không có con, cho dù anh ấy có thế, em cũng không oán trách. Nói rồi lớp cô đứa này phản bội, lớp cô cũng có tính giáo diện tổ chức à? Anh ấy không phản bội. Mình ra ngoài tên chuyện đi cô. Chị biết rồi đó, anh Phương là con trai một, bà cụ là già yếu không ai chăm sóc. Em phải cố thuyết phục anh ấy kiếm một đứa con. Rắn cô lại làm rồi. Cô có biết như vậy là phóng kiến cổ hủ không? Chính cô ở đại thầy Phương vào con đường hủ hóa đó. Em không nghĩ chi hết. Em chỉ muốn cho anh ấy được sung sướng, cho mẹ anh ấy được thỏa lòng. Mới đầu anh Phương không đồng ý, nhưng vì quá thương em, hơn nữa là hiệu trưởng, anh sợ mang tiếng. Em phải ép uổng năn nỉ, hứa giữ bí mật cho anh ấy. Chứ thì sự việc vỡ lỡ rồi. Đúng lúc bao tỷ nhìn hiệu trưởng mới. Cô dòm thầy Hà tề, cứ như là thầy ấy cầm chắc cái chiếc hiệu trưởng trong tay rồi.
Anh ngồi nghỉ một lát, chờ em hâm lại đồ ăn cho nóng. Anh không đói, em ăn đi. Có canh cua Thiên Lý ngon lắm. Anh ăn cơm cho nóng. Anh đã nói rồi, anh không ăn, anh không cần chi cả. Hợp có chuyện gì mà lâu vậy anh? Thật không ngờ thì Hà lại lòng lang dạ sỏi đến thế. Mình quay nó như em, mình nâng đỡ cất nhắc nó lên tới chức hiệu phó. Chuyện riêng tư gia đình mình cũng tâm sự với nó. Vậy mà vì một chút chức quyền, nó đành trở mặt rêu rao tố cáo mình khắp nơi. Chuyện đã vậy, bây giờ anh tính làm sao? Còn tính chi nữa. Mất chức hiệu trường thì thôi, anh không cần. Miệng là vợ chồng mình hiểu nhau là được rồi. Anh chỉ buồn cho nhân tình thế thái, rồi bọn số môn số miệng tha hồ mà bối ro trả trấu. Chắc rồi cũng phải suy nghĩ dậy luôn.
Anh đừng suy nghĩ nhiều. Em thấy các thầy cô vẫn tín nhiệm và ủng hộ mình. Biết là vậy, nhưng bị quy vào tội vi phạm tư cách đạo đức thì không ai cứu nổi. Mấy anh ở trên nói, nếu mình giải quyết việc gia đình ổn thỏa thì sẽ đâu vào đó, không có vấn đề gì. Mà anh này, trước đây Thắm có thỏa thuận với vợ chồng mình là sau khi sinh con sẽ nhận một số tiền rồi chia tay để con lại cho mình. Dạ, tại em thấy mẹ cần người chăm sóc. Thì thuê người khác. Nghĩ lại thêm tội nghiệp cho Thắm. Cứ tội nghiệp. Chính vì em không dứt khoát, cứ lăn lừa mãi, nên bây giờ mình rắc rối, mình nhục nhã như thế này. Mới làm cho em. Cô làm cho em. Mười ngàn hả? 10.000. Vô đi em. Cẩn thận. Anh Phương đi dạy rồi hả chị? Mấy lúc này ảnh đi hoài, không biết có chuyện chi. Em biết anh chị đang lo lắng cho chuyện của em. Từ trước tới nay chị vẫn rất thương em, nhưng bây giờ có lẽ em phải ra đi thôi để tránh rắc rối cho anh chị. Nhưng Thắm định đi đâu? Rồi còn bụng mang dạ chữa như vậy. Bây giờ em cũng không biết đi đâu nữa. Cái số của em sao mà lóng đong quá chị ơi. Gặp được anh chị, em cứ nghĩ cố xin cho anh chị một đứa con, kiếm ít vốn, sau này về quê làm ăn. Mà cũng tại chị nữa đó. Nếu hồi đó em xin thằng cô Nhất xong, chị để cho em đi luôn thì đâu đến nổi. Chết, em lại làm cho chị buồn rồi. Chị Hằng ạ, em chỉ muốn nói để chị hiểu em thôi, chứ cái số của em chịu khổ của em rồi. Thỉnh thoảng chị cho em ghé qua nhà thăm thằng Khương Nhất cho đỡ nhớ chị nghe. Thắm nè, mọi chuyện cứ để yên đó. Anh chị đang bàn tính với nhau, rồi sẽ nói chuyện với em sau. Nhớ nghe. Chị có mua thêm đường sữa cho em dưỡng chất 2. Trong vai trò hiệu trưởng, thầy Phương đã đưa trường Thượng Lạc chúng ta thành một trường tiên tiến dẫn đầu tỉnh trong hơn 5 năm. Chuyện năng lực của anh Phương ấy, thì không có gì phải bàn, dài dòng mất thời gian. Chỉ có điều ấy, là thời gian qua dư luận đang râm ran về chuyện gia đình anh. Anh em tụi tôi rất hoang mang, bởi vì là lãnh đạo thì không chỉ có tài mà còn phải có đức nữa. Thưa các thầy, các cô, từ trước đến nay tôi rất kính trọng thầy Phương. Nhưng khi nghe tin thầy có đeo vòng hồi nhỏ, tôi hết sức thất vọng. Thầy hiệu trưởng như vậy, mình biết ăn hỏi răng với học trò với chưa đủ.
các thầy các cô tiếp tục có ý kiến. Về phía công đoàn nhà trường á, chúng tôi nhận thấy rằng là tuy chuyện hôn nhân riêng tư của thầy Phương không được suôn sẻ, nhưng hoàn toàn không vi phạm luật hôn nhân và gia đình. Bởi vì thầy Phương và cô Hạnh đã ly dị và có giấy tờ đàng hoàng. Đây cả chị xem. Riêng thầy Phương và người vợ sau á, cũng đã đăng ký kết hôn hợp pháp rồi. À, ui con gái con mẹ nè. Ô thương em quá, thương em quá. À, thương. Thương. Con mẹ vợ. Ô thương. Nè. Bé chào anh cô Nhất nè. Ô thương. Em thương nè. À, Mẹ con thì chỉ còn bịch bông không? Đưa cho tôi. Chảo vang chảo bạc chảo vang chảo bạc của mẹ hỉ. Con mô thằng mô của thương của gẹt chân nãy nè hỉ. Cả mẹ đấy nghe. Ô. Để mai mốt mẹ mua cho con cái tivi nha. Con trai mẹ đẹp trai quá à. Cặp mắt nè, chân mày nè, giống ba như đúc. Không được. Con thích giùm mẹ hai vì con còn cãi mẹ giùm mẹ hai. Con đứng lên. Nhớ nha, về ở với mẹ con cao chừng này nè. Khi nào con cao chừng này con đi lao kìa tiền đâu mẹ hai. Con tôi ngoan quá à. Cô Nhất nè. Dạ. Con đừng có gọi mẹ là mẹ Hạnh, chỉ gọi là mẹ thôi nha. Thế thì con Lâm và mẹ thăm bao nồi bọ vậy. Lặt rau nha mấy con. Con lấy cho mẹ cái dĩa. Ra hái cho mẹ trái ớt này nè. Dạ. Ủa sao này mẹ? Nhớ rửa nha con. Dạ. Dọn chén đi con. Dạ. Ba này. Ba.
lấy đũa đi con. Con gì đâu con mẹ? Tập ăn đũa cho quen. Dạ. Lấy cơm đi con. Cẩn thận nha. Dạ. Mời ba ăn cơm đi con. Mời ba ăn cơm. Vòng tay lại. Mời ba ăn cơm. Đồ của Phú Nhất Lê. Con phải xoa đũa cho ba trước. Đũa của ba cao nhất. Giỏi. Đồ ngon quá. Nè, không được vô phép. Con phải đợi ba đụng đũa trước chứ. Của Phú Nhất đây. Của cả ông bà. Nhai nhẹ nhẹ thôi. Không có được chát chát như vậy. Mảnh vườn riêng em tìm kiếm mảnh vườn cho riêng ta. Nơi chỉ có em và anh trong đó. Nơi chỉ có anh cùng em và cây cỏ. Để ta nghe lòng mình. Khi cơn gió thoảng qua.
Nga đâu nói đường tình duyên em lần đừng là vì đã có chồng và có em. Nhưng mà Nga đâu có 2 đứa con nữa. Sao em lại tin những cái chuyện nhảm nhí đó? Mẹ em thì chứ em đâu có tin. Nhưng mà thì chắc trở hoài. Mẹ lo hoài cũng tội nghiệp. Mẹ em đừng xin cái lễ cắt tiền duyên cho em. Tức là ly dị với ông tưởng quậy ấm. Mà nghe đâu ông chồng của em là một phi tượng lớn lắm. Sam ơi! Sam ơi Sam! Có tiền cân cho Hoàng đó hả? Tội nghiệp. Đừng ai họ hốt cốt em đi thiêu. Nó bỏ đi đâu mất rồi. Chắc nó lại đi tìm chủ đó. Rồi dạo này thì Phương khóc khát dữ rứa. Dạ, tại anh có tật thức khuya, không ngủ được. Với lại hay lo nghĩ chuyện này chuyện nọ. Tại cô vô tâm đó thôi, không lo nghĩ rằng được. Dư luận đã để yên cô. Thua kéo này thì họ bay kéo khác. Nói thật vì cô Hạnh, hoàn cảnh cô rất rây. Cô đang vi phạm luật pháp mà không biết đó. Em phạm pháp chuyện chi? Thì rõ ràng là cô sống chung với chồng của người khác đó. Nhưng anh Phương là... Tôi biết vợ chồng cô chỉ ly dị chứ có lệ. Nhưng luật pháp là luật pháp, chạy trắng mực đen rõ ràng. Giả sử có ai mà xúi cô thẩm kiện thì Phương với cô thì cô có dám cãi đi họ không?
vàng xanh con đường để vàng xanh. Ta là tướng chân Quảng Phương Nam. Chào mọi người. Chào phu nhân. Chào thân mẫu. Chào cậu. Phu nhân mời ta lên đây. Chẳng hay có điều gì muốn nói. Dạ, và Trâm muốn bàn bãi lại cậu. Diệu Thùy là con gái của tôi, được người Dương xin cưới làm vợ. Và hôm nay mẹ con tôi dâng lễ vật này, xin cầu được cho nó đi lấy chồng. Hả? Dạ. Tình ta với phu nhân đang ân ái mặn nồng, sao lại chia quyên rẽ túy? Dạ, thưa cậu, và tuy là gặp được người Dương nhưng mà chưa hợp ý. Và xin cầu trước để cầu giúp đỡ và làm mai làm mối cho nó. Phu nhân tính sao? Dạ, phần năm con chỉ biết nghe theo lời cha mẹ. Gia đình đã quyết, ta không cấm cản, lại càng mừng cho hạnh phúc phu nhân. Biết vậy nhưng ta cũng hết sức đau buồn. Tình ta với phu nhân rộng như bể cả, nặng như non cao, không tình yêu dương thế nào bi kịp. Âm dương cách biệt, thực ảo tuy gần nhưng không thể vượt qua. Ta không thể vì hạnh phúc riêng mình mà ngăn cấm phu nhân. Dạ thưa cậu, được cậu nhất trí. Mẹ con em làm một cái lễ tạ có vườn tựa, có nhà cửa, có thế màn hình nhân của Diệu Thùy. Và xin cậu làm một cái lễ chia đôi chiếc đũa đồng tiền. Cậu cầm bút để phê vô sở. Dạ. Và đây là hình nhân thế màn Diệu Thùy. Và đây là bà Vũ để nuôi dùng hai đứa con. Dạ. Dạ. Rồi còn hai con của chúng ta nữa, phu nhân tính sao? Dạ, cũng xin cầu nuôi dùng cho em luôn. Âm dương cách trở, các con đành phải chia tay với mẹ thôi. Xin cầu bẻ đôi chiếc đũa đồng tiền. Dạ. Chiếc đũa bẻ ơi đồng tiền, đồng tiền chiếc đũa bẻ ơi, để dương gian trả lại cho. Xin cầu áp bàn tay thôi. Cho đời từ đây.
con mời ba sao nào. Mời ba khoai. Con vô ấy. Sao nào, không mời ba uống nước. Mời ba uống nước. Ba ơi, hồi nào con thấy màn khóc. Cô dứt mắt bà. Con cua cắn cô dứt nè. Con cua cắn cô dứt nè. Cô nhất để bác, cô nhất lại bác, cô nhất lại bác. Con cua cắn nè, con cua cắn nè. Cô nhất lại bác. Câu trang tiên sau vai 12 thương nhau rồi không kịp về muốn kẻo mai kia bồng xèo qua câu bạn còn thế đi dưới sâu về nơi muốn tha. Anh Phương dễ mà khó. Sáng sớm nhớ có ấm trà pha cho tỉnh táo. Ăn uống chẳng đòi hỏi cao lương mỹ gì, nhưng phải biết ý mới chịu được. Mọi thứ phải thật tươi, nóng sốt. Bông bí chấm với nước tôm kho, thịt bò nấu canh với hoa tiên lý, vừa có màu sắc, vừa có mùi hương thơm. Khoai dẻo ngọt hấp với lá dứa, tô canh, dĩa rau, chén cơm. Thứ nào thức ấy,
phải bày biện cho đẹp mắt. Ăn gì cũng phải có chén nước mắm với lại ớt xanh sắn nhỏ để trước mặt. Anh Phương chỉ nhìn và ngửi mùi chứ không ăn, nhưng mà thiếu là mất ngon. Em qua đây. Cần nhất là thứ gì cũng phải ngăn nắp sạch sẽ. Áo quần gấp xong em đặt ngay ngắn vào trong tủ. Bộ nào mà sắp mặc á, em lấy sẵn để ở cuối giường, đừng có đặt ở đầu giường. Lên đây. Chỗ em lấy ngồi viết phải thật là ngăn nắp và tươm tất. Đừng qua lại nhiều, đừng nói to tiếng. Anh Phương rất tỉnh ngủ, nên chị ngủ riêng, để em ấy ngủ một mình cho ngon giấc. Ngủ riêng, em càng khỏe. Chị sợ ông ấy cứ chạy qua chạy lại thì mệt. Cần gì nữa không? Nhà không còn ai, em chỉ cần một ít rau. Cô đừng buồn quá bằng sinh bình ấy. Ai ngờ cỡ sườn như vậy. Thiệt, ở hiền gặp lành môn chặt thấy. Em đi nghe chị. Thật, muốn kiếm trường phu anh hùng để thờ cho sướng bụng, nhưng mà không dễ có. Mà gặp toàn là anh hùng rơm. Hành này, rắn mà con đến điện Ba Đồng Thới để xin một quẻ. Quay cái số màng của con rắn mà lóng đóng rửa. Tao biết chứ, tuổi bấy á, tấn thời này, trí thức này, không tin vào cái chuyện nhảm nhí. Nhưng mà cứ xin thử xem, tin nó không tin là tùy à? Đến thiệt chị Hành à, hôm em làm lễ ly dị với ông chồng ở Quảng Âm. Vừa xong đúng một ngày, tình cờ gặp anh người yêu cũ vừa mì về chơi mà cứ đeo theo em hoài à. Thiệt đó, ra Tết là cưới đó. Thiệt hả? Chúc mừng Thùy nha. Nhưng thực tình chị thấy tội nghiệp cho ông tướng ấy. Anh hùng mã thượng dám hy sinh cho tình yêu của mình. Chị Tiệt ông là người ở Quảng Âm, chị có người chồng như vậy đây nào em biết. Rồi còn 2 đứa nhỏ nữa, không biết chúng sống làm sao. Thiệt á, có người nào lo chuyện thiên hà không à? Muốn biết, tới nhà Ba Đồng, rồi nhờ bà gọi ông tướng lên. Có chi nữa. Sam ơi Sam. Sam ơi. Sam. Mày bỏ đi đâu lang thang, chị tìm mày khắp nơi. Tội nghiệp chưa? Em có nhớ chị không? Hả?
May là mấy bọn nhậu chưa bắt mày làm thịt. Chủ mày chết rồi. Nghe lời chị, đừng đi tìm nữa. Về ở với chị nha. Ê, Phạm. Ê con, Phạm. Em lại quên dĩa ớt rồi. Anh có ăn đâu mà bữa nào cũng đòi đi ớt xanh. Cô Nhi, lại mang mang đâu à? Con nghĩ ngồi ăn đâu không được, bày đặt phiền phức. Em kẹp mở cửa lại đi. Tôi cười lắm. Vợ tay Hà sinh con trai,
Mừng quá, tổ chức ăn đầy tháng. Đại nhà hàng hàng hoài, mời đủ quán chức. Thình lình một cô trẻ măng chừng 19-20 gì đó, trên tay bồng một thằng bé cũng vừa đầy tháng đi vào. Khóc bù loa bắt đèn. Hóa ra anh chàng bắt cả hai tay. Khách cửa vội đứng dậy bỏ ra về hết, chứ ăn được món nào. Nhiều lúc muốn ghé thăm Thắm và hai đứa nhỏ, nhưng sợ anh ngại. Lúc này chưa tiền, sắp lễ hội chi bộ rồi. Kỳ này nếu êm xuôi thì mình khỏi phải lo chi nữa. Em để cho anh cái đàn, để về chơi đỡ buồn. Dạ. Sao cô Nhất không chào mẹ? Mẹ Thắm bảo chỉ gọi mẹ Thắm là mẹ thôi. Thôi thì con gọi bằng cô, giống như cô giáo cũng được. Dạ. Nè. Bắt lấy con cua nè. Chị vào nhà ngồi chơi, em lỡ tay một chút. Dạ. Làm trai, học xạy học xài. Đến khi vợ đẻ thì làm mà ăn. Ngày trước ở với tôi, anh ấy không phải động tay bất cứ điều gì. Tôi đi vắng nếu trời mưa, anh ấy cũng chỉ lôi giùm tôi cái áo trên dây phơi, chứ còn cái quần thì cũng mặc, chứ không hề động đến. Người quân tử có sợ bẩn thì dùng kheo mà kheo, rồi dùng xà phòng mà rửa kheo cũng được chứ sao. Tụi em định thuê căn nhà khác ở gần chợ cho dễ làm ăn. Chào cô. Em nó
cả mấy ngày liền không ăn uống cái chi hết á, như là người bị ai bắt mất hồn. Khi đèn tụ ở giữa hai chân mày, cái uất nén trong lòng mà thành bệnh. Số em đâu bạc phần, mong cô tề chữa cho. Có út phiền gì đâu, chắc tại mệt mỏi quá, đêm hôm đi ngoài trời bị cảm lạnh. Hành này, con cứ nghe theo lời của cô Đồng đây. Bệnh của con á, bác sĩ là chữa không lành mô. Khám bệnh cũng 5-7 đường, Tây y, Đông y, khoa nào có cách đó. Tôi thì tôi trông vào mắt bảo ở lời thánh. Vào đây xem ý ngài ra sao. Con tên là Nguyễn Thị Hạnh. Con tên là Nguyễn Thị Hạnh. Mấy tuổi? 33 tuổi. Kính xin chư Thánh Gia Ân dạy bảo cho con điều hay lẽ phải. Kính xin chư Thánh Gia Ân dạy bảo cho con điều hay lẽ phải. Quẻ của cô á là quẻ lộng giả thành chân. Trăng nơi đáy giếng, thấy bóng chẳng thấy hình. Cứ theo quẻ này á, giả hóa thực, thực hóa giả, giả thực, thực giả khó lường. Cô nói gì con chưa hiểu hết. Việc gì thực thành giả, giả thành thực mà liên quan đến tình cảm của con? Lời thánh sâu xa, nhiều khi đến chuyện mới hiểu được. Quẻ sắm nói đúng thiệt đó cô, gia hành thương chồng hết mức. Vậy mà theo bờ bẹ, bỏ bê thì... Nín đi, em giỏi nín đi, rồi cô soi cho thấy hết tiền quan nghiệp chướng. Sao lại khóc? Mất gì đâu mà khóc. Cái mất á, thực ra đã mất từ lâu rồi. Trừ á, còn ôm quyển mộng mà kêu trời. Như con đười ươi á, ôm cái ống tre rỗng mà cười một mình giữa núi. Con sai rồi, oán trách ai nữa. Người ta là vợ chồng của con cái, còn con chỉ là vật thừa thôi. Đã thương á, thì thương cho chót. Đã dót á, thì dót cho tròn. Đã giữ thì giữ riết luôn. Mà đã cho thì cho đứt. Phần số tiền định, có căn mạng không theo một người đến trọn đời. Vì có người cõi âm ưng, có thể ứng với duyên số của em chăng? Sắp đến lễ dỗ thánh mẫu, tất cả thánh thần, ông hoàng, tướng lãnh đều tề tựu về mừng mẹ. Biết đâu em sẽ gặp được duyên mai của mình.
để thằng cu mặc Tết. Trong phá cô đi, chụp đặt nó chơi. Chiều chiều trượt bền vững lâu, ai ngồi ai câu, ai sâu ai thảm, ai thương ai cảm, chứ ai nhớ rồi ai mong. Thuyền ai thập thoảng bên sông, đưa câu mai đầy dành lòng non về nương non. dài quá. Anh là thay ổ khóa. Anh cầm giùm em. Anh thay xe mới rồi hả? Đẹp quá. Anh vô nhà chơi. Em mời anh uống nước.
Thắm với mấy đứa có khỏe không anh? Hằng này, tôi xin mình dẹp mấy cái trò mê tín đó đi giùm tôi. Vì cái chuyện đông bóng lễ bái của mình mà đã làm tôi mang tiếng nhiều lắm rồi. Dù chi đi nữa, mình cũng là vợ cũ của tôi, một hiệu trưởng, một giáo viên. Rồi tôi xin cho mình đi dạy lại. Ở trường, các thầy cô, học trò vẫn quý mến mình. Mình muốn trách khéo tôi phải không? Mình biết là đâu phải tôi muốn thế, mà chính mình đã muốn hy sinh cho tôi. Tôi xin mình hãy vì tôi lần nữa dẹp cả cái thứ này đi. Hôm qua anh đã gặp bà Đồng Thơi phải không? Thảo nào bà ấy bảo em nếu muốn quay về với anh thì để bà ấy xin cho em cái lễ chẻ đôi chiếc đũa đồng tiền ly dị với ông tướng. Mình đừng giận tôi. Thôi ấy, người ta còn khắt khe. Mình cũng biết hơn ai hết. Bây giờ quan niệm về đời tư cũng khác hơn trước nhiều. Thỉnh thoảng tôi lại về thăm mình. Để mình tiêu thụ thế này tôi cũng chẳng đành lòng. Anh Phương nè, em có giận anh đâu, nhưng chuyện anh nói là không thể được. Em đã vì anh đến nửa đời người. Nay anh yên phận rồi, hãy để cho em yên phận em. Xưa em là vợ anh, em chỉ biết có anh. Nhưng nay em đã là vợ ông tướng, em chỉ biết có ông tướng. Em không bỏ ông tướng vì ông ấy đỡ đần em những lúc thập tử nhất sinh. Ông ấy không bỏ em, không ruồng rẫy em bao giờ. Nhưng làm gì có cái gọi là ông tướng, làm gì có cái bóng ma ấy. Nó chỉ có trong trí tưởng tượng bình hoàng của cô mà thôi. Cô biết không? Em tìm kiếm mảnh vườn cho riêng ta, nơi chỉ có anh và em trong đó. Nơi chỉ có anh cùng em và cây cỏ, để ta nghe lòng mình khi cơn gió thoảng qua. Em tìm kiếm mảnh vườn cho riêng ta, nơi bóng lá xanh rập rờn nắng gió, nơi anh cùng em bình yên trên thảm cỏ, xa cách cuộc đời. Em chỉ kiếm một mảnh vườn riêng thôi, bởi cuộc đời không thật và tình yêu không ân hận.
để ta nhớ nơi ghi dấu ấn cho tâm hồn. Khi chiều về, cây lá cũng bâng khuâng. Em lại thiếu anh, ôi thiếu vô chừng. Hãy ở lại cùng em nơi vườn xuân hoang dã để nghe tiếng thì thầm của tình yêu nghiệt ngã si mê.